Xin chào tất cả anh em và thưa anh em, đây là cái van hàng nhiệt. Van hàng nhiệt mà có trên tất cả các cái loại động cơ, kể cả cái động cơ xăng lẫn lẫn là động cơ dầu, miễn là làm mát bằng nước. Đấy, đặc biệt là cái van hàng nhiệt này nó chỉ có những cái động cơ mà làm mát bằng nước thôi thưa anh em. Làm mát bằng nước thì mới cần cái van hàng nhiệt này. Và hôm nay đầu video chủ đề của chúng ta, của cái buổi phát trực tiếp này, đó là tại sao động cơ lại phải dùng van hàng nhiệt, và van hàng nhiệt có phải là để hạ nhiệt hay không đây anh em. Và câu đầu tiên là tại sao động cơ phải dùng van hàng nhiệt, mình xin phép được trả lời và giải thích cho anh em như sau. Cái động cơ của chúng ta khi mà chạy ấy, thì nó cần được chạy ở cái nhiệt độ là từ 70 cho đến 95 độ C. Anh em nhớ nhé, 70 đến 95 độ C là cái nhiệt độ làm việc tốt nhất, tối ưu nhất. Bởi vì sao? Bởi vì lúc đó cái hệ thống, cái lốc động cơ nó nóng, và nghiễm nhiên là cái buồng đốt nó cũng nóng. Và nó nóng thì nghiễm nhiên là cái nhiệt độ ở trong buồng đốt nó cao, và nó sẽ gây ra cái việc là đốt cháy nó dễ dàng hơn. Giống như là mùa hè ấy, thì mọi thứ nó sẽ được đốt rất là dễ, gọi là nếu chúng ta nhóm củi mùa hè thì nó sẽ rất là dễ cháy, đúng không ạ? Cũng như vậy, động cơ nếu như mà nó nóng, nó ấm khoảng 70 cho đến 95 độ C thì nó rất là dễ cháy, và nó cháy rất là triệt để. Nhưng nói thế thì cũng nói đi cũng phải nói lại, là nếu như động cơ quá nóng thì cái việc đốt cháy nó lại phản tác dụng. Bởi vì là nếu quá nóng thì không khí nó sẽ nở ra. Mọi người biết là khi mà bị không khí nó ở trong môi trường rất là nóng ấy, thì nó sẽ nở ra thì cái tỷ lệ oxy, cái tỷ lệ khí nó sẽ bị pha loãng, nó bị loãng, kiểu như nó nở như là cái bong bóng ấy, thì nó sẽ bị loãng, gọi là cái tỷ lệ không khí nó không còn đậm đặc nữa, thì nó lại thiếu không khí để đốt cháy. Đó, cho dù nóng nhưng mà lại thiếu không khí để đốt cháy. Chính vì thế nếu nó nóng quá thì máy nó sẽ kém đi, nó sẽ yếu đi, và nó làm việc nó không được tốt nữa, động cơ không được tốt nữa. Thì chúng ta, chính vì cái lý do đó nên là nhà sản xuất người ta muốn rằng cái động cơ của người ta luôn luôn làm việc ở nhiệt độ tốt, là từ 70 cho đến 95 độ C. Và đặc biệt là cái nhiệt độ đó người ta cũng đã tính toán các cái khung vật liệu, các cái chỉ số vật liệu, cái chỉ số độ cứng ấy, là nó rất là tốt, cũng như là cái độ bôi trơn của nhớt ở cái nhiệt độ đó nó cũng rất là cao, và rất là gọi là hoàn hảo, gọi là nhiệt độ tốt và tiêu chuẩn để hoạt động động cơ một cách rất là trơn tru, và tạo ra cái năng suất cao, cũng như là tiết kiệm nhiên liệu, sinh công tốt. Thế thì người ta mới sinh ra cái van hàng nhiệt này. Thưa anh em, là sinh ra cái van hàng nhiệt này lúc đầu ấy khi mà động cơ mới khởi động thì nó đang nguội, đúng không ạ? Nó đang nguội thì cái van hàng nhiệt nó sẽ đóng cái đường nước lại, nó chỉ cho cái bơm. Tất nhiên là chúng ta khởi động một cái là bơm nó sẽ bơm ngay, nó sẽ trộn ngay, nhưng mà nó sẽ đóng lại, nó không cho trộn ra két nước nữa, nó không cho bơm từ động cơ ra két nước nữa, mà nó chỉ bơm từ trên động cơ xong lại cuốn xuống động cơ luôn. Thế này, trong cái lòng động cơ nó cứ quay đi qua bơm, nó lại quay lại, quay đi qua bơm, nó quay lại, quay đi qua bơm, nó quay lại. Thì thế thì nghiễm nhiên là nước nó sẽ không được làm mát qua két nước đó, nó không được bơm ra két nước, mà nó chỉ bơm loanh quanh trong động cơ thôi. Chính vì thế nên là lúc đó là cái van này nó đóng kín này, đây, nó đóng kín này, để cho bơm nó cứ trộn lung quanh của động cơ. Thế rồi động cơ nó sẽ nóng lên rất nhanh đó, nó đóng kín, nó không được làm mát thì nó sẽ nóng lên rất nhanh, và nó đạt khoảng bắt đầu từ 70 độ, 71 độ, chính xác là 71 độ thì bắt đầu cái van này nó sẽ, cái trụ đồng nó sẽ nở ra. Ở trong đây nó có cái vật liệu giãn nở vì nhiệt này, 70 độ bắt đầu là nó nở ra và nó mở cái khe từ đây, mở cái nắp lúc bên này ra, mở thông ra bên này, mở từ dưới này thông lên trên, và bắt đầu nó bơm từ từ qua cái nước, Khi mà nó mở ra thì đồng thời nó sẽ đóng dần cái đường trộn trong động cơ lại. Thế thì lúc mà nhiệt độ, thưa anh em, lúc mà nhiệt độ đạt đến 81 độ C, 81 đến 85 độ C nha, thì độ đạt đến 85 độ C thì gọi là mở hoàn toàn. Là lúc đó là nó mở hoàn toàn, là
làm cho bơm nó trộn, nó hút tất cả nước từ trong động cơ ra cái nước, và nó từ cái nước làm mát xong nó mới chảy ngược xuống dưới đáy động cơ, rồi nó bịt cái đường trộn lung quanh động cơ lại và duy trì cái nhiệt độ trong khoảng 85 cho đến 95 độ C để cho động cơ hoạt động nó tốt hơn. Đó, vậy là chính vì thế nên người ta cần cái này để làm cho động cơ nóng nhanh hơn và ổn định nhiệt độ ở khoảng 85 đến 95 độ C thưa anh em. Và đó là câu hỏi tại sao trong động cơ lại dùng cái này. Tất cả những cái động cơ nào mà làm mát bằng nước là sẽ có cái này. Đó, không kể là xăng hay là dầu. Và tiếp theo, câu tiếp theo là thế thì cái này nó có tác dụng làm mát hay không? Đây anh em, mày xin phép trả lời anh em một câu là cái này không có tác dụng làm mát, không có tác dụng làm mát máy nhá, mà nó chỉ tác dụng làm nóng thôi. Nó chỉ điều hành cái đường ống nước, điều hành cái hướng dòng chảy của nước ở trong cái động cơ. Một là cho chảy xung quanh động cơ, cứ từ dưới lại lên trên, từ trên lại xuống dưới, thì cứ chảy thế này. Hai là cho bơm từ động cơ ra ngoài cái nước để làm mát. Có vậy thôi, có hai việc của cái van này, và nó điều hành dòng chảy động cơ, dòng chảy nước ở trong động cơ, và nó không có tác dụng gì để làm mát cả. Cái van này nó đứng ở đó, nó chả có tác dụng gì làm mát cả. Đó, nó đều điều hành như thế và làm mát. Tác dụng làm mát thì anh em có biết là cái gì không? Là cái bơm và cái két nước cộng với cái cánh quạt là ba thứ quan trọng nhất của cái việc làm mát. Một là bơm tốt, hai là két nước thông thoáng to rồi chảy tốt, ba là cánh quạt gió quạt mạnh ok đấy, hút gió ngon lành, cánh quạt gió hút gió ngon lành, thế là làm mát rồi. Cái này nó không có tác dụng làm mát nhé, nó chỉ là điều hành dòng nước thôi, rồi nó chỉ là gián tiếp trong cái câu chuyện đó. Và đây là một vài cái lời giải thích của Mạnh để cho một số anh em, tất nhiên là sẽ có rất nhiều anh em hiểu rồi, nhưng mà Mạnh cũng xin phép nói thêm, bởi vì Mạnh thấy là cũng rất nhiều anh em còn chưa nắm chắc về cái van hàng nhiệt này, và đang còn lăn tăn là có nên tháo hay là không, hay là để lại, hay là lắp vào nó có mát hơn không. Thế thì Mạnh xin phép trả lời thêm cho anh em là có nên tháo cái van hàng nhiệt ra hay không. Thưa anh em là nếu trong trường hợp, chỉ tháo trong trường hợp là anh em hết cách rồi mà máy nó vẫn nóng, nhé, hết cách rồi máy nó vẫn nóng, thì chúng ta tháo cái van hàng nhiệt này ra. Nhớ là tháo cái, nếu như mà hết cách máy nó vẫn nóng. Còn nếu như mà máy của anh em mà chúng ta thấy máy nóng mà chúng ta chưa kiểm tra bơm nước có ngon hay không này, cánh quạt có ngon hay không này, két nước có thông hay không, rồi thông thoáng gió có ok không, mà chúng ta vội vàng tháo cái van hàng nhiệt này ra là sai lầm. Đó, tất nhiên là nó cũng sẽ mát đi được một chút, bởi vì nó không còn cái độ cản dòng nước nữa, thì hy vọng rằng tất cả anh em có thể hiểu. Và nếu như mà giữ lại được cái van hàng nhiệt này vào mùa đông ở miền Bắc đấy, ở miền Trung và miền Bắc thì là rất là tốt, bởi vì là miền Trung và miền Bắc ấy, nó rất là, mùa đông nó sẽ rất là lạnh, và cái động cơ nó chạy nó ở cái nhiệt độ thấp quá lâu thì nó sẽ không tốt cho cái vật liệu, cho cái độ mài mòn cũng như là cái độ bôi trơn, và đặc biệt là nó sinh ra cái công suất nó cũng không đạt. Và hy vọng rằng tất cả anh em sau video này sẽ hiểu được cái này để làm chủ được nó, biết là mình tháo hay không, và tháo mục đích để làm gì, và khi nào chúng ta cần tháo. Đó. Và rất cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm đến và trân trọng với những cái tư vấn của kênh kỹ thuật máy KTM và của cá nhân Mạnh. Bây giờ mình đi vào công việc chính là sẽ đọc tất cả các cái câu hỏi của mọi người, và xin phép mọi người là Mạnh sẽ cung cấp số điện thoại của Mạnh để cho mọi người có cần thì có thể liên lạc, hoặc là Zalo hoặc là Facebook. Thế nhưng mà xin phép mọi người là khi mà gọi điện cho Mạnh không được thì vui lòng để lại một tin nhắn, bởi vì là một ngày rất nhiều người gọi, một ngày phải có cả trăm người gọi, trăm cuộc gọi, nên là nhiều khi là công việc bận tay nên là không thể làm được, không thể nghe máy ngay được, và có thể là nó nhiều quá rồi, có thể là nó lú lẫn này, cũng không gọi lại được cho mọi người. Thế nên là nếu như mà ai rất quan trọng, rất cần thì nên để lại một cái tin nhắn. Và số điện thoại của Mạnh là 0398490986.
đó là số điện thoại và Zalo luôn. Zalo thì nó đầy rồi, nhưng mà Mạnh để cho mọi người hoàn toàn có thể gọi hoặc là nhắn tin được bình thường, không có chặn bất cứ một ai cả, chưa bao giờ chặn bất cứ một ai cả. Và đó cũng là cái số điện thoại này cũng là Facebook, cũng là mọi thứ luôn. Nên là anh em có thể cần thì có thể liên hệ, nhưng mà bây giờ thì đừng có gọi. Bây giờ đừng có gọi. Và cũng xin nhắc lại là nếu như mà anh em có cần, rất cần thì nên để lại tin nhắn nếu như mà mình chưa nghe được, nếu chưa nghe điện thoại được đó. Và cũng số điện thoại này thì mình cũng có liên thông với một vài anh em, với một vài anh em trong đội kỹ thuật máy, và khi đó thì cũng có thể là không gọi được, nó sẽ liên thông đến số điện thoại của các bạn ấy, và các bạn ấy sẽ tư vấn hộ. Rồi, xin chào An Giang nông dân Điền, chào Điền, lâu lắm mới gặp. Xin chào Thái Anh, rất cảm ơn Thái Anh. Xin chào Vĩnh Huy Ngọc, xin chào Khương Lưu Hữu, cảm ơn Khương Lưu Hữu. Gặp câu chúc của Khương Lưu Hữu mới nhớ là chưa chúc mọi người, chúc tất cả anh em làm máy nông nghiệp người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Hôm nọ có gặp một anh ở Bắc Giang, anh ấy vào, anh ấy có nói với Mạnh là chúc Mạnh là người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ. Mình thấy là rất là hợp lý. Cứ phải vui thì mới làm được, làm nó phải vui sướng thì nó mới thoát việc được, chứ chúng ta làm mà nó cứ mệt mỏi, nó cứ tức tối, rồi nó cứ trong lòng nó đầy những cái trăn trở, đầy những cái phải lo nghĩ, không tập trung vào công việc được, thì cái đường cày của chúng ta nó cũng không đẹp được, hoặc là cái đường gặt của chúng ta nó cũng lô cao lông côm, nó cũng trái ra đâu với đâu, nó cũng vất vả mệt mỏi, có khi nó lại đùn vào bờ vào bụi để khổ thôi. Nên là chúng ta làm, mong sao tất cả anh em sử dụng máy nông nghiệp là người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Xin chào Tráng Nguyễn Ngọc, xin chào Sơn Trần. Anh ơi, làm lại động cơ có được như trước không? Tùy thôi, tùy cái khả năng, tùy cái sự hỏng của động cơ là một, tùy cái độ chuẩn khi mà chúng ta làm lại, tùy gọi là tùy tay nghề nữa. Nên nhưng mà đâu đó nó, nếu như mà làm lại mà chuẩn ấy thì nó sẽ được như cũ. Còn đấy thì gọi là chuẩn, thì cái câu này nói thì nó cũng hơi thừa. Thế nhưng mà thường thì làm lại nó khoảng được 85-95% trong cái khoảng đó bạn nhé. Rồi, xin chào Thắng Phạm, cảm ơn Thắng Phạm rất là nhiều. Xin chào Giang Lê, xin chào An Giang nông dân. Tại sao phải thay nhất thủy lực ạ? Chỉ thay lọc không được không? Khi nào thì biết nhất thủy lực không dùng được nếu không dựa vào màu sắc? Cái câu hỏi này của Điền là một câu hỏi mà thật sự là rất nhiều anh em sẽ cảm ơn Điền trong cái câu hỏi này. Thật sự luôn, rất nhiều anh em sẽ cảm ơn Điền trong cái câu hỏi này. Nếu như những anh em nào mà tin lời Mạnh thì sẽ bớt được rất nhiều chi phí. Thưa với anh em là Điền hỏi là tại sao phải thay nhớt thủy lực? Mạnh xin trả lời là thay nhớt thủy lực là để tránh trường hợp là nhớt nó bị thoái hóa, nó không còn khả năng bôi trơn. Từ vậy thì đầu tiên mình cứ nói cho anh em hiểu là tác dụng của nhớt ấy thì nó có 3 cái tác dụng chính, nhưng mà có 2 cái đặc biệt. Một là bôi trơn, chắc chắn nhớt dùng để bôi trơn, được chưa? Bôi trơn. Thứ hai là để làm mát, và thứ ba là để vệ sinh bề mặt, tất cả những cái bẩn thỉu nó sẽ rửa xuống. Đó là 3 tác dụng của nhớt. Đó. Còn đối với nhớt thủy lực có thêm một cái tác dụng thứ 4 rất là to, đó là truyền lực nhé. Truyền lực tức là truyền lực sang piston xi lanh, cơ bản là piston xi lanh và là chính. Đó. Vậy thì nếu như mà cái nhớt mà nó hết chất nhớt rồi, nó không còn khả năng bôi trơn, đó, truyền lực thì tất nhiên nó vẫn còn nhưng không còn khả năng bôi trơn, thì chắc chắn cái máy của chúng ta sẽ hỏng. Ông bà xưa
Chúng ta không biết là có biết được không có nhớt mà dùng hay không, nhưng mà đã nói một câu rất là chuẩn, đó là dầu nhớt ấy, thì bớt chân tay. Có dầu có nhớt thì bớt chân tay, tức là nó trơn tru thì chân tay nó đỡ khổ đi. Còn anh em thợ thì hoặc anh em máy của chúng ta thì dầu nhớt đúng thật là bớt chân tay, bởi vì lúc đó không phải tháo ra nữa, không hỏng. Vậy thì đó là lý do tại sao phải thay nhớt thủy lực. Tại sao phải thay nhớt thủy lực? Là tránh trường hợp là nhớt thủy lực nó thoái hóa đi, cái là nó không có khả năng bôi trơn và nó hỏng cái máy của chúng ta, hỏng hộp số, hỏng hệ thống bơm của chúng ta. Thế nhưng mà chỉ thay lọc không có được không? Thì câu trả lời của Mạnh là được vài lần, được vài lần. Thưa anh em là nhớt thủy lực nếu như chúng ta mà mua cái nhớt đúng chính hãng tốt, chính hãng, Mạnh nói chính hãng thôi nhé, còn Mạnh sẽ không nói hãng nào, bởi vì là hãng nào nó cũng có nhớt cả. Còn tất nhiên là chính hãng là tốt nhất và đúng, chứ chính hãng mà cái loại hàng đểu, hàng giả, hàng nhái, hàng khốn nạn đấy thì cái hàng mà tái chế khốn nạn đấy thì có mà lừa đấy thì không ăn thua thì chết ngay. Thế nhưng mà nếu như mà cái nhớt tốt đấy thì thật sự là có thể dùng được cả 1000 giờ. Anh em cứ tin Mạnh đi, nếu như mà mua được nhớt tốt dùng được đến hàng 1000 giờ, sau đó mới hỏng nhớt, nhớt nó mới xuống cấp nhiều. Bởi vì sao Mạnh nói hàng 1000 giờ? Bởi vì là nhớt ấy thường người ta theo như Mạnh biết người ta nói là 2 năm nó mới thái hóa. Nếu như để trong môi trường tự nhiên nhé, môi trường bình thường mà không có bảo quản gì cả, không có bảo quản nhé, gọi là nóng này, phơi ngoài trời này, 2 năm thì khuyến cáo là không dùng nữa. 2 năm thôi là như thế, thì 2 năm thì nghiễm nhiên chúng ta chạy được cả hơn 1000 giờ nữa. Thế nhưng mà ở đây đó là 2 năm ở môi trường gọi là môi trường không hoạt động, thì lúc nó hoạt động này nó sẽ sinh nhiệt này, nó sẽ có các cái mạt sắt li ti gọi là mạt nano ấy, mà nó cái mạt nó còn nhỏ hơn cả cái hạt của cả cái mắt lọc, thì nó sẽ bắt đầu là nó phản ứng với nhớt và nó dần dần nó làm mất chất nhớt đi. Nhưng mà những anh em nào mà dùng máy nhiều thì Mạnh tin là cả 1000 giờ, cả 1000 giờ, cùng lắm là thôi 800 giờ là thay cũng được, nhưng mà chúng ta không thể để 1000 giờ chúng ta mới thay lọc được, bởi vì mạt sinh ra trong cái quá trình làm việc của bánh răng, nhông số, mọi thứ nó sẽ ngưng ở lọc, ngưng ở cục lọc đấy, nó còn nó tắc lọc. Nếu như mà nó tắc lọc rồi nhá thì có mà nhớt xịn bằng ông rời, nhớt mua thì mua của ông rời xuống ấy, thì tắc lọc rồi thì đâu có hút được nhớt đâu mà làm việc mà bôi trơn, đúng không ạ? Chính vì thế nên là chúng ta thay cái lọc chúng ta vứt đi, và cứ khoảng 400 đến 500 giờ chúng ta thay lọc. Đấy là Mạnh nói cho nhớt thủy lực nha, chứ không phải là động cơ. Đấy, cứ 400-500 giờ chúng ta thay lọc thủy lực một lần thì máy của chúng ta nó sẽ rất là tốt, không cần thiết phải thay nhớt quá gần. Nếu như mà những cái hệ thống thủy lực nào, hệ thống số nào mà nó có lọc thì chúng ta không cần thiết phải thay quá gần, cứ 600-700-800-1000 giờ chúng ta thay tùy theo mức độ làm, mức độ áp tải và mức độ bẩn của cái nhớt đấy. Nếu như nhớt nó dính nước, dính bùn hoặc là nó có bị đen, bị ngã màu thì chúng ta thay, nhưng mà nếu nhớt nó vẫn đẹp thì chúng ta cứ 800.000 giờ chúng ta thay. Đây là chính xác là nhiều người làm như vậy không vấn đề gì cả. Đó nên là cảm ơn cái câu hỏi này của Điểm rất là nhiều. Và lọc ấy thì chúng ta nên thay dày nhất có thể. Đó, lọc thủy lực thì khoảng 400-500 giờ là chúng ta nên thay đi, vứt cái mạt ở trong đó đi thì nhớt nó sẽ trong lại đó. Bởi vì trong cái lọc nó đen rồi thì nhớt nó đi qua nó sẽ đen theo thôi. Rồi vậy thì tiếp tục là vì cái câu hỏi của Điền nói về nhớt, mà đây là nhớt thủy lực, nhưng mà Mạnh xin nói thêm là đối với các cái vị trí cầu số hoặc là cầu trước, đối với máy cày máy kéo thì cầu trước, đối với máy gặt thì số của máy gặt là không có lọc. Không có lọc thì chuyện gì xảy ra là khi mà bạn nó sinh ra nó cứ trộn với nhớt và nó sẽ làm, nó không làm cho cái nhớt nó hỏng đâu, mà nó làm cho cái khả năng bôi trơn của cái nhớt nó kém đi, và cái mặt nó làm xước các cái
nó gọi là ma sát, nó là bục mài tất cả các cái chi tiết vật liệu, bánh răng, nhông, số, rồi trục bì, mọi thứ trong cái số đi thì nó sẽ hỏng rất là nhanh. Chính vì thế nên là đối với cầu trước rồi hộp số máy cạnh, những chỗ mà không có lọc thì chúng ta nên thay thường xuyên là một mùa chúng ta thay một lần, hoặc một mùa thay 2 lần nếu gặt nhiều, hoặc là nếu tính theo giờ thì cứ 150 đến 200 giờ chúng ta thay. Bởi vì sao mình nói như thế là cái nhớt ở đó nó rất ít, tất nhiên nó cũng là tốn kém nhưng mà nó rất ít, nó chỉ có một vài lít thôi, nó không đáng là nhiều đâu. Trong thùng nó mới nhiều, vài chục lít nó mới nhiều, chứ còn 4, 5, 6 lít trở lại thì thật sự là nó không không quá nhiều so với cái tác dụng của nó sinh ra. Chính vì thế nên là nếu như mà dùng nhớt thủy lực, nhớt cầu số thủy lực nhá, tất cả cái máy đều đều đối với máy nông nghiệp thì chỉ dùng một loại nhớt thủy lực cho cầu số luôn. Chính vì thế nên là chúng ta thường xuyên thay, kể cả như hộp nhông, hộp xích đó của máy xới đều như vậy, chăm chỉ thay nhớt thì chúng ta sẽ có cái máy, có cái nông cụ, có cái số nó hoạt động tốt hơn, có cái cầu nó hoạt động tốt hơn. Rồi còn đối với nhớt động cơ, tại sao lại mình lại tách riêng và mình thay riêng, và thay cứ 200 giờ thay một lần, luôn luôn là như thế, cố gắng. Bởi vì sao? Cái động cơ ấy khi mà nó đốt cháy, nó có bụi than, nó có các cái chất hóa học tồn dư trong cái nhiên liệu, khi mà đốt cháy nó xịt xuống bên trong nhớt và nó làm thoái hóa cái nhớt đó đi theo cái thời gian hoạt động của động cơ. Tất nhiên nhất động cơ nó vẫn cứ khoảng 2 năm, mà nếu như không dùng thì cũng nên khuyến cáo là nên nên dùng ít thôi và bỏ đi. Nhưng mà chúng ta dùng ở trong máy ấy, thì chỉ được 200 giờ là người ta tính toán là các cái bụi than rồi chất hóa học mọi thứ nó bắt đầu phản ứng, nó làm hết chất nhớt thì là rất là hại cho động cơ. Chính vì thế chúng ta phải thay, bắt buộc phải thay. Đó là lý do tại sao mà phải thay nhớt. Và khi nào thì biết nhớt thủy lực không dùng được nếu không dựa vào màu sắc. Nếu không dựa vào màu sắc thì chả có cái cách gì để biết cả, bởi vì là lúc nào nó cũng vẫn cứ có nhớt nhớt, ra sờ nó không biết đâu. Tốt nhất là biến màu, khác màu, đen đi, rồi nâu đi, rồi đục đi thì thay đó bạn nhá. Rồi không có, mình thì hiện tại là không có cách gì cả. Rồi cảm ơn câu hỏi của Điền rất là nhiều, và hy vọng rằng những anh em mà có tinh thần siêng thay nhớt ấy thì chúng ta nếu như mà nghe được những cái này thì nếu thay được nhiều thì càng tốt thôi, không có cái gì nó chỉ mất công chúng ta thôi. Còn nếu như mà nghe được những cái lời tư vấn này của Mạnh thì anh em sẽ bớt đi được rất nhiều tiền để thay nhớt, và chỉ cần thay lọc thôi trong cái trong 1 năm, gọi là như vậy. Rồi, xin chào Hải Kubota, anh ơi động cơ Kubota lắp ngược tay biên chạy được không anh? Lắp ngược tay biên câu này của bạn khó trả lời quá đi đấy, thật sự là rất là khó cho Mạnh trả lời những câu này, bởi vì là nó còn tùy. Nhưng mà nói chung, Mạnh nói chung nếu như mà chỉ là mình tay biên thôi, gọi là mình tay biên thôi, nhưng mà lắp ngược ấy là với điều kiện ấy, như ngược nhưng mà với điều kiện thế này là nhẽ ra nó ở bên này thì bạn lại quay sang bên này thôi, đang ở bên này thì bạn quay cả cụm sang bên này, có nghĩa là cả cái tay biên. Thì ở đây Mạnh nói rõ hơn của Văn Hải cô ta là cái tay biên, gọi là cái anh em miền Nam gọi là cái tay rên ấy, gọi là cái tay rên ấy đó, cái tay rên ấy đó, là với điều kiện là cái giá rên và cái tay rên, cái tay biên nó phải chuẩn, nó không được không được cái giá dưới không được ngược lung tung này, nó một chiều là nó có số bên này nó cứ phải là một chiều, nhưng bạn có thể quay ngược thế này thì gọi là vẫn dùng được, bởi vì là cái tay biên thì nó không bị lệch đâu, nó không có giá trị lệch mà nó rất là cân xứng. Theo mình được biết thì cái mình thì chưa bao giờ lắp chưa bao giờ dám lắp ngược nhưng mà mình biết là cái tay đó nó cân đối và nó không có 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 lệch đâu. Đối với máy của ta là nó cân đối hoàn toàn luôn, nó cân đối. Thế nhưng mà không khuyến khích bạn lắp và cũng đừng có như thế, nó cả cái động cơ nó làm việc cả ngày cả đêm cả
tháng cả năm ấy, mà nó xảy ra trục trặc là nó rất là phức tạp bạn nhé. Chính vì thế nên là lắp ngược tai biên thì được, nhưng mà lắp ngược piston là không thể được. Lắp ngược ở đây không phải là lộn ngược xuống đâu, lộn ngược xuống không ai nói là lắp cả, mà cái piston nó đang thế này. Đây nó đang hình thế này mà chúng ta lại quay thế này, nó đang hình thế này mà chúng ta lại quay lên thế này là không thể được. Đây đang thế này mà lại xoay ngược nó thế này là không thể được. Mình nói là không thể được bởi vì là cái áp chốt của piston ấy, cái áp chốt của piston ấy là nó lệch tâm so với tâm, nên là bắt buộc nó phải chuẩn đúng zin vị trí góc mọi thứ đúng zin cái hướng của piston nó nằm ở phía nào đó, cái dấu vạch dấu nó nằm ở phía nào, cái bùng đốt nó nằm ở phía nào thì phải chuẩn thì mới được. Bạn Hải cô ta nhé. Xin chào Thanh Quyết. Anh Mạnh ơi cho em hỏi dùng phay KRX với phay Green phay nào dùng tốt hơn anh nhỉ? Cách cho cùng ấy thì KRX là chính hãng là vẫn là tốt, vẫn là hay. KRX có nhiều cái hay, thứ nhất là nó có số dao phay hay hơn, tốt hơn. Dao phay là nhiều hơn 2 dao. Đối với dòng dao 4 lưỡi ấy, thì nhiều hơn 2 dao và nó rất là hợp lý. Và thứ hai là các cái hệ số chịu lực cũng như là cái độ trơn tru của nó cũng rất là cao. Và nếu như mà nói hay hơn thì mình vẫn thích KRX hơn. Nhưng mà đâu đó KRX thì giá nó sẽ hơi cao hơn một chút, còn Greenland thì giá nó thấp hơn một chút. Đó là theo mình suy nghĩ nó là như vậy bạn nhé. Rồi xin chào Thái anh chỉ em cách thay xin phớt của hai bên tay nâng kiếm đi ạ. Bạc không bị mòn mà em thay xin vào vẫn bị ra nhớt. Bạc không bị mòn mà thay xin vào mà vẫn ra nhớt thì mình nghĩ là bạn phải dùng cái xin chuẩn là một nè, đặc biệt là dùng xin chuẩn. Thứ hai là mình nghĩ là phải nghiên cứu thử thật kỹ cái bạc và cái trục phải thật chuẩn đó. Còn chuẩn bao nhiêu thì bạn nên phải thử cho chuẩn, cho tỉ mỉ chính xác thì mình mới có thể biết được. Thế nếu như mà nó hơi mòn tí là nó đã không giữ được rồi. Và thứ hai là thay cái xin ấy thì mua cái xin nó là xịn vào thì cái đường kính của cái xin nó mới chuẩn. Đường kính của xin nó chuẩn thì lắp vào nó, và đặc biệt là cái xin nó co giãn nó chuẩn, giãn nó chuẩn, nó không bị gọi là cái độ bền nó cao, nó không cứng thì mới được. Và khi mà bạn thay vào mà vẫn bị ra nhớt ấy, thì kiểm tra thêm nữa là cái rãnh xin cũng như là cái vị trí lắp xin nó có bị khớp hay không, có khớp hay không, thì ba cái lý do đó thì bạn mới có thể làm được cái tay kiếm của bạn, cái tay trục nâng kiếm của bạn nó mới chuẩn được, nó mới đỡ ra nhớt được bạn thay anh nhá. Xin chào Văn Vũ. Chào chú Mạnh cho anh hỏi 4018 động cơ 3 máy 1.8 và L138 động cơ 5 máy 2.1 con nào khỏe hơn? Câu hỏi này của anh rất là hay và thú vị, thật sự hay và thú vị luôn. Bởi vì là mình sẽ trả lời anh như thế này. Cái 1.8 và 2.1 ở đây chắc là nhiều anh em biết rồi nhưng nhiều anh em sẽ chưa biết thì mày cứ nói rõ này. 1.8 đó là tổng dung tích xi lanh. Tổng dung tích xi lanh có nghĩa là piston đây, xi lanh đây, piston nó đi xuống hết cỡ thì người ta đo cái khoảng trống không này. Đấy, đây piston này tụt xuống hết cỡ, đo cái khoảng trống không này, bao nhiêu thì cộng hết lại. Tổng dung tích xi lanh của cái máy đó là từ đỉnh piston, khi piston đi xuống hết cho đến mặt máy, đến nắp xi lanh là 1.8 lít, 1,8 lít tổng dung tích. Rồi vậy thì 2.1 và 1.8 thì rõ ràng là 2.1 lít là có dung tích xi lanh cao hơn, dung tích xi lanh cao hơn nhé. Thế nhưng
mà thời xưa, thời ngày xưa rất xưa, khi mà năm tám mấy ấy, thì cái dung tích xi lanh nó mới trở nên quan trọng. Tất nhiên là dung tích xi lanh càng to thì động cơ càng to và công suất càng to, đó là điều đương nhiên. Nhưng mà trong một cái khoảng giới hạn từ 20 30 mã lực trở xuống, trong khoảng đó thì cái công nghệ từ bắt đầu năm 1990 trở đến bây giờ là nó đã giải quyết cái câu chuyện là dung tích xi lanh nó không còn quan trọng trong cái giải công suất khoảng 30 mã lực. Trong cái khoảng đó thì người ta vẫn dùng một cỡ dung tích xi lanh, dùng một cỡ dung tích xi lanh luôn, nên là người ta làm được cái giải công suất rất là rộng. Chính vì thế nên là nói về dung tích xi lanh bây giờ nó không còn là quá quan trọng nữa. Đó, kể cả xe máy bây giờ nó dung tích xi lanh những cái nhỏ nhưng mà nó cực kỳ mạnh luôn, bởi vì nó tích hợp công suất turbo này, rồi tuần hoàn khí thải này, rồi làm mát khí nạp này, làm đặc khí nạp này, đủ thứ luôn, rồi phun điện tử, rồi cảm biến xu báp, gọi là điều khiển xu báp bằng điện tử, thì nó sẽ làm tăng cái khả năng đốt cháy và cũng như là phun nhiên liệu vào tốt hơn, thì nó sẽ đạt cái công suất rất là cao ở cái động cơ nhỏ. Chính vì thế quay lại cái câu chuyện của anh Văn Vũ là 4018 ở đây là 40 mã lực, 40 mã lực nhé, và dung tích xi lanh là 1.8, còn L138 là đâu đó chỉ có 38 mã lực thôi, 38 phẩy mấy mã lực thôi, theo quy chuẩn của hãng Kubota là như vậy. Vậy thì L138 mà động cơ những năm máy, rồi tổng dung tích là 2.1 lít, 2.1 lít, mà mọi người phải hiểu rằng là cái động cơ của máy L4508 nó là V2 203 V2203 là 2.2 lít mà nó 45 mã lực. Đây 2.1 lít mà 38 mã lực. Là thưa anh Văn Vũ là thế này, cái L138 năm máy 2,1 lít tại sao có 38 mã lực? Đó là do cái bơm cao áp, kim phun nhiên liệu của bơm cao áp nó quyết định cái đó, người ta điều chỉnh, nó quyết định cái công suất của cái máy. Và cái động cơ này theo Mạnh được biết đấy, cái động cơ này đúng cái mã động cơ của L138 người ta làm đến 51 mã lực luôn, cũng chỉ có cái động cơ và cũng chỉ là 2,1 lít này thôi. Cái hãng Kubota người ta đã đưa vào những cái máy ấy, mà người ta công bố là đến 51 mã lực vẫn là cái động cơ này, vẫn là động cơ này. Chính vì thế và người ta chỉ thay công nghệ turbo này, rồi công nghệ xử lý nhiên liệu này, bơm nhiên liệu, bơm cao áp mọi thứ thôi, chứ người ta không có sửa chữa gì bên trong động cơ, bên trong lòng động cơ, cả lòng động cơ như nhau y hệt luôn, và đến mãi 51 mã lực. Thế nên là theo như công bố của nhà sản xuất thì L138 38 mã lực vẫn không bằng L4018 mà có dung tích xi lanh 1.8. Đó là cái lý do cơ bản để Mạnh nói cho mọi người là dung tích xi lanh trong một cái khoảng nhỏ không còn là quan trọng nữa, trong một khoảng công suất không còn là quan trọng nữa, do công nghệ sản xuất bơm cao áp, kim phun nhiên liệu, rồi khí nạp khí thải, rồi xu bát mọi thứ thì nó sẽ làm cho cái động cơ nó tăng công suất và thay đổi công suất rất là cao. Chính vì thế nên là chốt lại một câu không nói dài dòng nữa nha, là anh Văn Vũ nhân là L138 là không mạnh bằng 4018 nói về công suất, nhưng mà xin chính một câu này, một thế này, nó làm việc nó vẫn hay và có khi nó còn hơn 4018, bởi vì là nó có người ta gọi là cái dự phòng, cái công suất dự phòng cũng như là mô men xoắn của cái L138 nó cao hơn là cái 4018, nên là nó làm việc đâu đó nó vẫn thấy thoát tải, nó vẫn thấy sướng hơn, và cái máy đó thấy nó vẫn to hơn máy 4018. Đó, mọi người nếu như quan tâm sẽ thấy là cái máy L138 38 mã lực nhưng mà to hơn 4018, làm việc khi năng suất hơn anh Văn Vũ nha.
Còn cái việc dung tích xi lanh 2.1 38 mã lực thì rất là dễ hiểu. Bởi vì 2.1 người ta làm đến 51 mã lực cơ. Anh Văn Vũ nhé. Xin chào Tiến Bùi Văn. Yêu cầu của nhà sản xuất là dùng dầu 90, nhưng anh thì khuyên dùng dầu thủy lực, và khi bịt ống nhánh nước làm mát mà chỉ bịt được một nửa ống có được không? Rồi lại tiếp tục, hôm nay có rất là nhiều câu hỏi xoay quanh cái câu chuyện này, rất là cũng hắc búa nhưng mà thực tế và đi thẳng vào vấn đề. Rất là cảm ơn Tiến Bùi Văn nhé. Là yêu cầu của nhà sản xuất là dùng dầu 90, ví dụ cầu trước không ai yêu cầu đâu, cầu trước nói đại thôi, gọi là có thể là dùng 90 cũng được, là nhà sản xuất người ta vẫn mở ngoặc là có thể là dầu 90. Đặc biệt là hộp nhôm xích của dàn sới hoặc là hộp sọ của dàn sới là người ta hay ghi vào đó là dầu không phải 90 nên là 140, 120, 140 thôi. Thế nhưng mà Mạnh vẫn khuyên anh em dùng dầu thủy lực, dầu thủy lực cho số dầu thủy lực tốt đấy, loại chuẩn đấy. Bởi vì đối với Mạnh quay lại câu chuyện dầu thủy lực của hộp số của Kubota, dầu thủy lực của Kubota, một số cái hãng máy cày thì thường nhá, mình cung cấp cho anh em biết là cái thường là cái dầu đó là dầu 75W-80, nó đã đến 75 rồi, cái dầu đó đến, nhưng mà cái chỉ số nó khác hoàn toàn. Cái có nghĩa là cái chỉ số so 90 so 75 là cái dầu thủy lực của Kubota ấy, của UDT màu đỏ của Kubota nó đã đến 75 rồi. Thế nhưng mà nó vẫn là dầu thủy lực, bởi vì là nó có tác dụng truyền lực và các cái phụ gia cũng như là cái tinh chất của nó, cái chất của nó là mang dòng máu của thủy lực, giống như là con mèo với con hổ ấy, vẫn là họ mèo thôi, vẫn là họ đó, chứ nó không biến thành con voi được, và nó cũng không biến thành con chó được. Đó là kiểu như vậy, nó đến 75 nhưng nó vẫn mang chất thủy lực và nó vẫn mang hơi hướng của thủy lực, nhưng mà nó bắt đầu nó có tác dụng lớn trong việc bôi trơn bánh răng, bôi trơn hộp số. Nên là mình đã trải nghiệm thực tế và qua rất là nhiều, xem rất là nhiều cái trường hợp máy móc, đặc biệt là hộp xích, hộp sọ, hộp số mà dùng cái dầu đó nó êm, nó mát và nó bền hơn. Mạnh thấy rằng là nó bền hơn thì Mạnh tư vấn cho anh em, và mình cũng đã hỏi rồi, hỏi các cái nhà sản xuất dầu, bởi vì rất là may mắn là trong quá trình làm việc thì cũng được tham gia các cái buổi đào tạo, rồi các cái giới thiệu cũng như tiếp cận trực tiếp với những cái người ta sản xuất đấy, cái đội kỹ thuật đấy, thì người ta có chia sẻ về một số cái cách ứng dụng thì hoàn toàn là bình thường, hoàn toàn là được. Đó là cái tư vấn của Mạnh cho anh em, là dùng, người ta thì khuyên dùng 90 nhưng Mạnh thì khuyên dùng dầu thủy lực nhé. Đó là như vậy. Nên là những anh em mà dùng dầu thủy lực mà quá loãng ấy cho hộp số máy cày là mình không có thích đâu, bởi vì mình không đồng ý với cái chuyện nó quá, bởi vì nó loãng quá đó. Rồi thế tiếp tục là khi bịt ống nhánh nước làm mát chỉ bịt được một nửa ống có được không? Được, cứ bịt là được rồi, bịt được ít nào thì hay đấy. Mà Mạnh khuyên anh em là đừng có bịt, bởi vì bịt nó ở trong đấy, nó biết đâu nó trôi đi lung tung, hoặc nó mọt, nó vỡ, hoặc nó dỉ đi thì nó rất là phức tạp. Cái ống nước này đây, ví dụ Mạnh nói đây là cái ống nước đây, thì lấy cái bên ngoài kẹp lại, lấy cái que này kẹp nó lại, bóp nó lại, bóp bẹp nó lại, bóp từ bên ngoài thì bóp nhẹ thôi là đã được rồi. Bóp thì nó cũng giống như là bịt thì chả khác nhau, bóp nhẹ nó lại được một nửa đã là quá tốt, còn hơn là không bịt được một nửa còn hơn là không bịt. Bởi vì sao? Bởi vì là cái ống đó khi mà nước nó nóng lên, nếu còn cái van hàng nhiệt này thì cái van hàng nhiệt này khi mà nóng lên nó mở đường trên ra, nhưng mà đường dưới cái trụ đồng nó thò xuống, nó bịt lại, nó bịt cái ống nó lại đó, để nó không cho nước trộn loanh quanh trong động cơ, nó mà đi ra hết cái nước đi, rồi quay lại đường phía dưới động cơ để làm mát cho tôi đó. Còn nếu như mà chúng ta tháo cái thằng này ra rồi thì nghiễm nhiên là cái ống nó tự do thì cái khả năng bơm hoàn toàn ra cái nước là không có, nó chỉ được 90-95% rồi. Còn bơm mà càng hoàn toàn ra cái nước thì càng làm mát tốt, bởi vì cái nước đấy có tác dụng làm mát. Thế thì chúng ta tháo ra
Nếu như mà chúng ta không bịt mà thấy nước nó vẫn ok thì là được rồi. Còn nếu như mà chúng ta thấy nó vẫn hơi còn còn chưa ưng ý thì chúng ta nên kẹp nó lại, kẹp cái ống nó lại một chút xíu, còn kẹp được, kẹp đã là tốt rồi. Nên là anh nói là kẹp một nửa thì Mạnh cũng đồng ý là một nửa, bởi vì cái này ấy, cái van hàng nhiệt này chính xác ra là nó không bịt được chính xác hoàn toàn đâu, nó vẫn có một cái độ hở nào đó và người ta cho nó là bình thường, chứ nó không bịt kín 100% như là cái lúc B đâu anh nhá. Rồi, cảm ơn anh Tiến 10 Văn rất là nhiều. Xin chào Sử Nguyễn Văn. Chào anh, cho em hỏi máy cày 4018 chạy ga lên đến bao nhiêu để đặt công suất dàn phay vừa máy được tốt nhất? 4018 chạy ga lên đến 2400 đến 2600 vòng trên phút là đạt công suất sới nhất. Bạn nhá, bạn Sử Nguyễn Văn là 2400 đến 2600 vòng phút là đạt công suất sới và máy tốt, thoát máy. Xin tư vấn lại với anh em là thế này, mình nhắc lại, khi mà chúng ta dùng máy thoát tải là điều quan trọng. Khi mà nó thoát tải thì máy nó sẽ tốt, không cứ là ga bao nhiêu nữa, ga hết ga cũng được, nhưng mà miễn là nó thoát tải thì cái máy nó sẽ làm việc trơn, mọi thứ kể cả hộp số bánh răng mọi thứ nó trơn, nó thoát thì máy nó mới tốt. Chứ cần chúng ta cứ in xong rồi xong rồi xịt khói xong rồi không được, bởi vì là cái động cơ mà nó nặng rồi thì số nó cũng nặng, còn nó thoát rồi nó giống như cái xe máy chúng ta đi rồi, chúng ta cứ đi số 1 mãi, hoặc là đi leo dốc mà chúng ta không về số 1 mà chúng ta cứ đi số 3 số 4 thì không chịu được, động cơ nó sẽ nhanh hỏng, một số nó cũng nhanh hỏng luôn. Nhưng mà chúng ta về số 1 thì nó lại cứ thế, nó đi nhanh hơn. Về nếu leo dốc mình số 1 số 2 đi nhanh hơn cả số 3 số 4, bởi vì số 3 vẫn có đi được đâu, nhưng mà cái máy nó vẫn hỏng, không ạ? Rồi, và ga nó phải chuẩn như thế thì nó mới được 2400 đến 2600 nhá. Xin chào Đinh Văn Vũ. Làm thế nào để phân biệt được nhớt xịn vậy bạn? Cảm ơn. Câu hỏi này thật sự là một câu hỏi khó và Mạnh không có câu trả lời. Và Mạnh chỉ có một cách để mua của người tin tưởng. Thật sự đấy. Còn có mùi, chính xác là có mùi, có màu. Nhưng mà màu thì dễ làm, mùi bây giờ bọn nó làm kinh lắm. Bọn nó ghê lắm. Công nghệ hóa học bây giờ nó ghê lắm. Nên là không tin được ông nào hết ạ. Không tin bừa được, xin lỗi. không tin được ông nào thì chỉ có ở nhà đóng cửa. Nhưng mà Mạnh thấy là chỉ có tốt nhất là tin tưởng thì mua thôi. Còn bây giờ trong tình trạng bây giờ thì mình dám mua thì người ta dám bán. Nên là tốt nhất là khi mình mua về được thấy tốt đấy thì mình phải có cách gì đó mình để một cái mẫu lại. Để làm ít ở trong lò thủy tinh, thế xong rồi để mình so sánh. Đó là hay nhất. Rồi. Lúc nào mình sẽ chụp ảnh cái quay phim thật nét cái nhớt khi mà đổ ra cái cốc thủy tinh trong mình nhỉ, đổ ra cái cốc thủy tinh trong và quay thật nét cho mọi người thấy cái màu của cái nhớt nó như thế nào, động cơ với thủy lực, để mọi người đâu đó có cái căn cứ so sánh và sẽ quay thật nét để đăng lên cho mọi người xem, và hy vọng là nó sẽ lưu truyền được mãi mãi. Rồi, xin chào FGG là thông báo rút lại rồi. Thanh Đỗ, xin chào Thanh Đỗ. Anh Mạnh ơi, nên bảo dưỡng động cơ, lên bảo dưỡng động cơ cho em với. Anh Đỗ có đâu mà lại đấy mà lại kêu mình đến bảo dưỡng động cơ thế? Tất nhiên là cũng thời gian cũng rất là bận nên là cũng chưa thể hứa được đâu Thanh Đỗ nhá. Cảm ơn sự tin tưởng của bạn. Xin chào Quỳnh Phan, anh cho em hỏi cách kiểm tra dây ra cục tắt máy L122. Dây ra cục tắt máy của L122 ấy là nó chỉ có một dây thôi, và để mà kiểm tra được thì
bởi vì cái cục đấy nó được điều khiển bởi một cái hệ thống IC và giơ le thời gian. Khi mà mình nói thế này cho bạn hiểu và bạn đến bạn chủ động kiểm tra nhé, là khi mà chúng ta thực hiện việc tắt chìa khóa máy và tắt điện thì cái giơ le đấy nó lại bắt đầu làm việc, nó bắt đầu đếm thời gian và nó bắt đầu cung cấp điện dương cho cái cục tắt máy đó, cung cấp điện dương cho cục tắt. Có nghĩa chúng ta tắt khóa rồi thì nghiễm nhiên là nó sẽ kích từ cho cái giơ le đó, bắt đầu nó kích nó đếm 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 là trong khoảng 10 giây đó là nó kích để cho con giơ le đấy nó hút về và tắt máy. Xong quá 10 giây nó thôi không kích nữa và nó tắt hoàn toàn điện, là cái con giơ le nó lại thò ra để làm gì, để chuẩn bị khởi động, có vậy thôi. Thế thì từ cái nguyên lý đó bạn chỉ có thể kiểm tra là khi mà vặn chìa khóa tắt máy thì cái dây đó nó phải có điện trong khoảng mấy giây, điện dương nhé, điện dương trong khoảng đầu đó chắc là nó cứ có trong khoảng từ 5 đến 10 giây là đã ok rồi, và sau đó nó hết điện luôn, hết điện dương luôn. Thì từ cái nguyên lý đó bạn cắm đồng hồ bạn đo bạn nhé. Rồi, xin chào Thái Anh. Thanh Hóa có 3 ca tim Verocell tử vong phải không anh? Cái này mình cũng ít khi đọc được, nói chung là ít khi đọc lắm. Thật ra là cả ngày chỉ có đọc tin nhắn của mọi người thôi, nên là ít khi quan tâm đến chuyện Đông Tây Nam Bắc lắm. Cái thấy mọi người có nói chuyện này hình như 2 ca gì đó, người bị nguy kịch nhưng mà cũng xử lý được rồi sao, mình nghe là như thế. Thay anh nhé, mình không nắm được rõ đâu. Xin chào chị Tâm Hoàng, nên dùng ga nào hơn? Chị Tâm Hoàng nên dùng ga nào hơn? Ga nào cũng được, ga tay ga chân, cứ ga nào hợp lý thì dùng. Tốt nhất là nếu dùng được tốt êm thì dùng ga chân, còn ga tay chỉ dùng trong một số cái trường hợp là người ta dùng ấy rồi, người ta làm những cái việc mà nó êm xuôi suốt thế này, nó gần như không thay đổi tốc độ, gọi là không muốn thay đổi tốc độ làm việc. Ví dụ như là làm một cái nông cụ thu hái lượm, hoặc là băng tải hoặc băng chuyền, hoặc là nói chung là đi ở một cái khu vực rộng lớn, hoặc là đi với tốc độ rất là chậm nhưng mà không muốn thay đổi tốc độ, không gần mỏi chân thì dùng ga tay đó. Còn nếu anh em mà cứ phải thay đổi tốc độ liên tục cũng như là giẫm côn giẫm két liên tục, côn số liên tục thì chúng ta sẽ dùng ga chân bạn nhá. Xin chào Chí Minh Phan, anh Mạnh cho em hỏi sao ben bụng sới lên để garanti tai ben cứ tụt xuống một tí rồi giật lên vậy, có sao không anh? Có, tất nhiên là đang có. Cái này thì nó có hai trường hợp và mình cũng đã làm một cái video nói rất là rõ về cái việc này, là nó cứ dập dìu thế này. Thế thì bạn khóa cái van ở dưới ghế ngồi lại, gọi là khóa van an toàn chống tụt của cái ben lại, rồi hạ cái cần xuống, hạ cái cần ben xuống, cái tay điều khiển ben xuống. Nếu như mà ben mà đứng im, nó chơi đứng im không tụt nữa thì piston xi lanh của bạn tốt và bạn sẽ bị cái van chia ở bên trong ben nó không tốt này, không đóng không kín này, thì bạn phải xử lý cái đó thôi đó bạn nhá. Rồi, xin chào Thanh Lê. Áp suất turbo nạp vào động cơ M6040 là bao nhiêu PSI vậy? Thanh Lê ơi, câu hỏi này của bạn cũng rất là thú vị, nhưng mà trong khuôn khổ này thì mình không nhớ, thật sự là không nhớ, nên là mình chưa trả lời bạn được chính xác cái câu hỏi này của bạn. Không nhớ và chưa nắm được cái này. Và nếu như mà bạn thật sự quan tâm thì bạn có thể Zalo cho mình qua cái số điện thoại mình có nhắn lên đó,
và lúc nào có thời gian mình sẽ tìm cái tài liệu và mình cung cấp cho bạn cái thông số nạp, áp suất nạp khí của turbo trên máy M6040 cho bạn. Hy vọng là sẽ có, hy vọng mình cũng đâu đó là đã thấy có đọc ở đâu rồi, là có thấy, nhưng mà mình không quan tâm đến cái đó lắm nên là mình không để vào trong đầu được. Rồi, An Giang nông dân, DC70 lên bơm số 95 thì có thay đổi chi tiết gì không anh? Thay đổi chi tiết gì không? Thì thay đổi cái chỗ bắt, vị trí bắt thôi, không thôi, không có gì cả nhá. Không rồi vị trí bắt rồi dây cura, có vậy thôi. Xin chào Nguyễn Dũng, Minh Trí lọc bẩn, bạn dùng máy gì? Nguyễn Dũng ơi, cảm ơn Nguyễn Dũng rất là nhiều. Nguyễn Dũng có tư vấn cho Minh Trí, nhưng mà Mạnh xin phép đính chính một chút là cái việc của Minh Trí là nó bị tụt cơ, nó lại lên, tụt rồi nó lại lên, tức là cái sới của bạn ấy, cái ben của bạn ấy đang tự tụt, nó không giữ được, nó tụt xuống một mức thì nó lại gặp cái thanh phản hồi của cái tay nâng ben này, của cái tay điều khiển này, nó gặp cái vị trí đứng của cái tay điều khiển, nó chạm vào cái vị trí đó thì nó lại mở van ra, nó lại nâng lên, nó tụt xuống đó nó lại gặp cái vị trí đứng của cái tay này, nó lại mở van, nó lại nâng lên đó. Thì cái đó thì khả năng lớn là chưa phải là do lọc bẩn đâu, mà một là piston không kín, hai là van không kín nên là nó tự tụt. Thì bạn nên kiểm tra. Thì cảm ơn Nguyễn Dũng rất là nhiều nha. Rồi, lọc bẩn thì nó cũng có hiện tượng đó, nhưng mà nó ít khi nó bị tụt nhiều, chập chờn phập phồng như thế lắm, mà nó sẽ hú này, rồi nó lên, nó nảy nó từng cái. Bởi vì là nó tắc lọc, nó có nó từng cái. Thế nhưng mà cái này là của bạn ấy là dập dìu thế này, bạn Nguyễn Dũng nhá. An Giang nông dân, Kubota 6040 mới mua tải nặng có khói đen là bình thường hả? Đương nhiên là bình thường, tải nặng thì máy nào mà cho khói đen. Tải nặng mà có khói đen thì tức là dầu người ta chỉnh, dầu nó nhiều, nó dư dầu, tốc độ nó tụt xuống, nó dư dầu là đương nhiên. Đấy, thế nhưng mà đừng có mới mua thì đừng có để cho nó tải nặng đến mức xịt khói đen nhiều quá. Phải chạy rô ra đi, chạy già là sao, để thoát máy, tải ít thôi, ga lên nhưng mà tải ít thôi, cho nó cái máy nó trơn tru, cái số nó trơn tru nhá. Còn tải nặng mà tụt tua thì phải có khói đen, thế mới gọi là đúng nhiên liệu, không bị tắc. Rồi, xin chào Bời Dương, máy L126 dỉ dầu ở ốc bơm lên kim, tháo ra cấm băng tan vặn lại, đã kín nhưng có ảnh hưởng gì không? Ở ốc bơm lên kim, tháo ra cấm băng tan vặn lại, đã kín nhưng có ảnh hưởng gì không? Ốc bơm lên kim thì mình ít thấy người quấn băng tan lắm, thật sự là ít thấy người bơm quấn băng tan, và mình cũng chưa quấn băng tan bao giờ. Thế nhưng mà tùy theo vị trí, thế thì mình cũng không có hiểu được lắm là từ bơm lên kim tức là ở cái giá bơm. Thế thì bạn quấn băng tan, anh Bời Dương quấn băng tan thì hết sức lưu ý là đừng có để băng tan nó chui vào trong đường ống, hoặc là chui vào trong bơm, hoặc là chui vào trong đường ống cao áp, thì cực kỳ phức tạp, là nó sẽ làm tắc kẹt cái kim phun hoặc bơm hóa về thì rất là phiền phức. Còn anh cứ kín là được, còn nó chỗ đó nó cũng không nóng gì cả, cứ kín là được, mà anh khuyến khích là cứ kín là được, nhưng mà phải hết sức lưu ý là tránh trường hợp là cái sợi băng tan nó quấn vào, nó chui vào. Thì để mà cẩn thận, anh cứ nổ lên một thời gian là mà đã được rồi thì nó là được, chứ còn mỗi người mỗi cách, mỗi người mỗi kiểu, mỗi trường hợp chúng ta áp dụng mỗi kiểu, thì cứ kín là được, và cứ nổ bình thường, khởi động bình thường, chạy bình thường là được, là đã đạt rồi, không vấn đề gì cả nha. Nhưng mà nếu như mà anh có ý tưởng đó là định quấn băng tan thì hết sức lưu ý cho mình là như vậy. Và cái cách quấn băng tan thì mình cũng đã làm một cái video ngắn là cái cách quấn băng tan như thế nào cho nó yên tâm, cho nó khi mà bạn vào nó không ảnh hưởng đến cái gen ở cái lỗ, là phải chừa ra một ít gen ở phía đầu, đừng có quấn mút chỉ.
thì lúc vặn vào cái băng tan nó sẽ chui xuống. Rồi, xin chào Chí Minh Phan, Nguyễn Dũng, mình dùng máy gian mài. Xin chào Hùng Trương, nhông số 45 và 5018 giống nhau không anh? Cho em hỏi ben thủy lực nó lên gật là sao? Em làm sạch và thay lọc vẫn vậy, cảm ơn. Giống hệt như là cái tình trạng của Chí Minh Phan, bạn phải thử giống như mình nói là khóa cái bàn thủy lực ở dưới ghế lại, hạ cái tay điều khiển ben xuống, nếu như không tụt thì là do piston ok nhá, mà là do van chia bên trong hộp dầu nó bị bẩn kẹt thì nó bị như vậy. Rồi nhông số 45 và 50 là có cái dùng được có cái không, cái đó là gần như là khác nhau nhiều, nên là không nên dùng chung nếu như mà không biết chắc nhé. Xin chào Văn Vũ, chúc anh cho anh hỏi con 4018 của anh phay nước phay trước đi một lượt rồi dùng dàn phay mét 8 ép lên luống có nặng tại không? Nếu như phay trước đi một lượt rồi mà chỉ dùng dàn phay ép luống ép thì Mạnh nghĩ là cũng được, với điều kiện đúng là phải phay trước đi một lượt, nó không công lên nữa, phải quay lại anh nhé. Rồi, xin chào Sơn Trần, nhất động cơ bao nhiêu giờ là phải thay? Em xin nói với anh Văn Vũ một chút nữa là lúc đó chỉ có cái mét 8 anh chỉ có đi được số nhỏ nhất, số tầng 1, số 1 thôi. Đó, cái phải có phay trước thì mới ép được, ép luống được anh nhé. Sơn Trần, nhớt động cơ bao nhiêu giờ phải thay? Nhớt động cơ 200 đến 250 giờ là phải thay. An Giang nông dân hết cách mà còn nóng là thổi trong mặt máy rồi đúng không anh? Mình nói là hết cách mà còn nóng ấy, là hết cách trong một cái khoảng đó thôi, chứ còn thổi giòn thì tất nhiên nó phải nóng, thổi giòn thì tất nhiên là vẫn chưa hết cách, là chưa thay giòn. Đó, mình nói hết cách tức là lúc đó giòn không được gì, bên ngoài ở bên trong là không được gì, còn chưa tìm ra thôi. Còn thổi giòn thì kiểm tra thổi giòn thì cũng không khó đâu, dễ lắm. Tháo cái dây cô ra quạt gió bơm nước ra, mở nắp cái nước ra, nổ máy, nó có dâng lên hoặc nó thổi bọt nó biết ngay. Đó. Còn hết cách mà đến cái đoạn thổi giòn thì đúng rồi là chỉ còn thổi giòn thôi. Xin chào Quỳnh Phan, máy em L122 khi để nổ có ra chút khói trắng xong nổ lại hết, vậy có vấn đề gì không? Không vấn đề gì, mình cho nó là bình thường, không quá quan trọng đâu. Xin chào Nguyễn Dũng thông báo giúp lại rồi. Xin chào Nhiên Phạm, chào Mạnh, cho chú hỏi máy một cầu bánh lồng cao hơn bánh cái của máy 5 phân có được không chú? Máy một cầu thì anh làm cao bao nhiêu cũng được. Nói thế bao nhiêu thì hơi quá, thế nhưng mà nó cao hơn không vấn đề gì nhé, hoàn toàn được, miễn sao là chúng ta dùng cho nó hiệu quả thôi. Vì một cầu thì nó chỉ có một cầu nó đi thôi. Còn nếu như mà bạn nào hoặc là anh em nào mà muốn làm cái bánh lồng ở máy 2 cầu mà to hơn ấy thì không nên đi 2 cầu mà chỉ đóng không nên đóng cầu trước nữa, mà chỉ đi như là máy một cầu thôi thì hoàn toàn được, nhưng mà chỉ đi được bằng máy một cầu thôi. Còn đi trong những lúc quá khó này thì đóng thêm cầu trước vào cho nó chạy, nhưng mà nó sẽ rất là hại cầu. Xin chào anh Hồ, tại sao máy 42 chạy nhanh hơn máy 32 nhiều vậy anh Mạnh? Nó khỏe hơn máy 32 nhiều như thế thì nó phải chạy nhanh hơn thôi, 10 mã lực cơ mà, 10 mã lực nó còn chạy nhanh hơn cả máy 4018 chứ máy 32 đâu là gì đâu. Lại quay lại cái chuyện của ấy nhá, của cái 32 thì 4018 ở đây ấy, hai cái máy đó vẫn cùng một dung tích xi lanh là 1.8 lít, nên là mọi người thấy không, cái lúc nãy có anh gì anh hỏi cái câu là máy L138 và máy 4018 1.8, máy L3218 của cô ra cũng là động cơ 1.8 lít, tại sao nó lại 32 mã lực và máy 40 cũng 1.8 lít lại 40 mã lực. Ví dụ như lại tiếp tục lại máy 5018 là 2.4 lít DC 70
DC70 Kubota máy gặt cũng 2.4 lít cũng đồng cơ đó. Tại sao nó tăng lên? Bởi vì là bơm nó khác, bởi vì là khí nạp nó khác, turbo mọi thứ nó khác nhau nhiều. Rồi xin chào Sang, chào anh, cho em hỏi DC70 bò lút bò lút Sang chào anh, cho em hỏi DC70 Bluetooth rồi ạ. Tất nhiên là không biết là anh viết tranh thủ rồi, viết cho nó vui thôi, viết ấy rồi. Còn Bluetooth em hiểu rồi. Khác máy 1747 như thế nào? Cảm ơn. Khác thì khác là nó là Bluetooth ở với 1747 thôi, chứ còn máy 1747 nó bên Thái thôi, Thái Cam thôi. Nó dùng cho cái gọi là người ta bán lên ở cái bên Thái, bên Campuchia là người ta có cái ký tự là 1747. Còn Bluetooth thì nó cũng là của Thái cả, của Thái về Việt Nam cả, nó không có gì khác nhé. Còn khác đời thôi, ví dụ anh nói các cái đời cụ thể thì em có thể so sánh cho anh là nó cải tiến cái gì, thì còn nó vẫn là một loại Kubota của một loại máy gặt DC70 của Kubota mà sản xuất ở bên Thái anh nhá. Rồi xin chào Leo Lemon. Tại sao Bully đầu máy D1105 lại không cân bằng mà có tả ở Bully? Cái tả Bully ấy là người ta đặt thêm vào cái đó cho nó nói thế nào, nó không quá nặng ở một phía, nó làm cân bằng hai bên. Có nghĩa là bên kia là có bánh đà bánh chớn rồi, nhưng mà người ta bớt có bánh đà bánh chớn, người ta đưa sang bên này và người ta cân lại cho nó đồng đều, cho nó đỡ nhảy đó. Đó là cái gọi là người ta cũng làm cái đó để giảm giật, bởi vì nó có một máy mà, nó có một máy đi lên đi xuống anh nhá. Chính vì nó có một máy đi lên đi xuống nên là người ta mới làm thêm cái thả. Còn tất nhiên là ở trong cái trục cơ nó đã có rồi, nó đã có hai cái tay này rồi để cân bằng rồi, nhưng mà nó vẫn chưa thật sự cân, thì người ta làm thêm ở cái đầu Bully để cho nó cân lên, bởi vì cái máy nó cũng lớn anh nhá, máy nó cũng đường kính nó lớn và nó rung giật cao, thì người ta làm cái Bully đó để gọi là chống rung. Còn người ta không thể làm lệch ở bên bánh đà được, làm lệch bên bánh đà cực khó luôn, là nó không đúng với quan điểm của bánh đà bánh chớn quá nặng đấy nhá. Rồi cảm ơn câu hỏi của Leo Lemon và của anh Leo Lemon, và cũng xin phép anh em là Mạnh cũng xin phép được kết thúc cái câu chuyện về máy móc trong buổi phát trực tiếp ngày hôm nay. Và còn rất nhiều các câu hỏi của mọi người nữa, và những người mà chưa được Mạnh trả lời thì hết sức thông cảm, và Mạnh sẽ đọc những người mà đã bình luận rồi là Đăng Tú này, Điển Nguyễn, Duy Nguyễn, Nam Thành, An Giang Nông Dân, Huy Nguyễn Văn, Hữu Đạt, Đăng Tú, Vinh Hoàng, Nam Thành thông báo giữ lại rồi, Đăng DKD, Sang, Tây Trần, Hữu Đạt. Cảm ơn, tôi đặt mua một đồng hồ báo nhiệt rồi, rất tốt. Bây giờ Mạnh đang có đồng hồ nhiệt rồi nha, nên là ai cần đặt mua thì có thể nhắn tin vào số điện thoại cho Mạnh, địa chỉ và số điện thoại và tên người nhận. Xin chào Nguyễn Văn, Mai Ngọc TV, Thị Lan Bùi, Nghi Nguyễn Văn, Thanh Vũ, Thắng Nguyễn, Trường Thắng Nguyễn, Gia Cát Anh Thư, Dũng Tống, Tú Phan, Nguyễn, Thiện Sĩ Cánh Máy Cày, Thiện Sĩ Thông Nguyễn, Minh Chí Lê, Thiện Sĩ Xuân Trường Hồ. Rất là nhiều người, rất là mong là anh em thông cảm cho Mạnh, vì là thời gian phát trực tiếp thì luôn chỉ có 1 tiếng thôi. Nguyễn Thanh Ngân Nghi Nguyễn Văn, xin chào Hùng Nguyễn Văn, xin chào Nông Dân Việt, xin chào Xuân Trường Hồ, xin chào chờ hát gì đó xin chào Hân Lê Nguyễn, rồi xin chào Sùng Dương, xin chào Ngọc Sơn FC, Xuân Trường Hồ, Thăng Thái và Ngọc Sơn FC. Rất là cảm ơn, và cũng rất mong là mọi người
hết sức thông cảm cho Mạnh vì là chưa thể đọc tới được những câu hỏi này. Và nếu như mà mọi người còn thắc mắc, còn lăn tăn thì hy vọng rằng mọi người sẽ bình luận sau khi tắt video này đi, thì Mạnh mới nhận được những cái bình luận đó. Và ở bình thường, ở những lúc bình thường ấy thì sẽ nhận được những cái bình luận đó qua điện thoại cũng như là qua hệ thống YouTube, Google, thì Mạnh sẽ nhắn bình luận lại để trả lời lại cho mọi người. Nếu như những cái thắc mắc của mọi người mà chưa được thỏa đáng thì, và nếu như mà ai đó có góp ý thì có thể bình luận. Và mong rằng sẽ nhận được những cái bình luận để chia sẻ và góp ý để cho những cái chất lượng tư vấn của cá nhân Mạnh và kênh kỹ thuật máy KTM cũng cũng như là đội anh em KTM sẽ được tốt hơn, giúp cho mọi người làm việc với máy móc nó được yên tâm hơn và làm chủ được máy của mình. Cảm ơn tất cả mọi người một lần nữa, chúc mọi người ngủ ngon và ngày mai làm việc người khỏe, máy khỏe, vui vẻ và đạt năng suất cao.